đi cho muôn ánh sao vàng rừng cả tung bay rộn ràng và mê say những bước chân rộn về đây. Sài Gòn ơi vững tin đã bao năm rồi một ngày vui giải phóng ta nghe như vang tiếng Bác Hồ dậy từ non sông rào rực sao hôm nay Bác vui vơi hội toàn dân. Thành Đồng ơi sắc son đã vang khai hoàn ôi hạnh phúc vô biên hát nữa đi anh những lời yêu thương. Hội toàn thắng nao nước đất nương ta muốn ôm hôn mỗi tấc đất quê hương ta muốn gieo vang bước chân như người chiến sĩ im giải phóng kiên cường. Ôi quê hương dấu bao lần giặc phá điều tàn mà vẫn ngoan cường dành một ngày toàn thắng đẹp quá đời rực sáng nhưng ánh mắt lấp lánh ta muốn bay lên say ngắm sông núi hiên ngang ta muốn gieo vang bước chân những người chiến sĩ giải phóng kiên cường. Đêm hoa đăng những môi cười nở đóa hoa đời tươi thắm tuyệt vời đẹp niềm tin mãi mãi tổ quốc muôn đời trọn vẹn cả non sông thống nhất rạng rỡ Việt Nam hai lô lắm lắm và những sông bao quanh hết Việt Nam can chi lớp ở Thái lớp có lẽ không.